Hello mọi người, mình là Matt. Cũng như một số bạn bè cùng trang lứa, mình cảm thấy chưa phù hợp với công việc văn phòng và muốn làm travel blogger để đi đây đi đó. Mặc kệ mọi sự ngăn cản từ gia đình và bạn bè, mình đã dùng hết tiền tiết kiệm của những năm đầu đi làm nô lệ cho tư bản để đi du lịch, bởi vì ai đó đã dạy nếu trong một căn phòng có 100 người và 99 người nghĩ bạn sẽ thất bại và chỉ có một người tên bạn thì bạn vẫn có thể làm được. Và một người đó không ai khác chính là mình. Và thế là mình đi, mình quay, mình chụp, và sau hơn 5 năm mình đã đạt được 386 sub trên YouTube, 732 follow trên TikTok và 582 lượt follow trên Instagram. Nhưng mình vẫn chưa chịu dừng lại mọi người, bởi vì it's not just about failing, it's a learning curve. Doing it, testing it, trying it and doing it again and again, and of course, learning from mistakes. Nghe hơi văn vở nhưng mà cơ bản là mình cũng đang nghĩ theo một hướng tích cực thôi. Trao đổi bản thân thì đi cho nó có kỷ niệm. Và tới đây mình sẽ đăng nhiều content đi du lịch hơn, nên nếu bạn thích thì có thể nhấn theo dõi để xem nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem một phần hành trình của mình. 2, 3, vô. 2, 3, vô. 2, 3, vô.